Mình bị rụng tóc hối đầu suốt 12 năm. Mình đã sống trong mặc cảm và tự ti, luôn dùng tóc giả hoặc đội mũ hoặc cạo trọc để che đậy. Mình quyết định chăm sóc tóc kỹ hơn và đi cấy tóc tự thân sau 2 năm tìm hiểu, và giờ mình đã thành công. Mình muốn chia sẻ hành trình cấy tóc tự thân cũng như cách chăm sóc tóc của bản thân để truyền cảm hứng cho nhiều người tự tin hơn. Hi, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Cậu Bé Thoát Khói, kênh chia sẻ về hành trình cấy tóc tự thân chữa hói của mình. Thì trong tập trước, ở tập 9 mình đã cập nhật và update tình hình tóc cấy của mình đến 10 tháng sau cấy. Và trong tập này là tập thứ 10 và cũng là tập cuối cùng trong chuỗi series chia sẻ về hành trình cấy tóc tự thân lần 1 1.800 nang tóc của mình. Thì video này sẽ cập nhật tròn 12 tháng 1 năm sau cấy tóc của mình. Khoảng thời gian 11-12 tháng tròn 1 năm sau cái tóc tự thân thì mình thấy cái sợi tóc của mình nó rất là chắc, rất là khỏe và nó rất là dày đen, và khi mà sờ vào nó có cảm giác khác hoàn toàn. Và trong video ngày hôm nay thì mình cũng xin được phép chia sẻ kỹ hơn và sâu hơn, vì trước đây là các tập khác là mình đã có chia sẻ rồi về cái tình trạng của mình điều trị và cấy. Thì keo của mình là phải cấy khoảng 3.000 mấy 4.000 nang thì nó sẽ đạt cái mật độ cao hơn, dày hơn, nó sẽ cải thiện nhiều hơn. Tuy nhiên thì vì là mình cấy cao vượt mức 3.000 nang cho nên là bác sĩ mà có tâm và kỹ lưỡng đó thì thường sẽ là chia làm 2 lần cấy. Lần đầu tiên mình sẽ cấy với một mức lượng nang để mà che hói phù hợp, và lần thứ hai thì mình sẽ cấy vào dặm thêm ở những vùng nó còn thưa hoặc là cái vùng mà mình còn mật độ thấp á, thì nó sẽ cải thiện nhiều hơn. Thêm phần nữa là tình trạng hói của mình khá là nặng, khá là nhiều, và cái vùng cho nang, vùng hiến tặng nang ở sau gáy thì lại ít, không có nhiều, cho nên là bác sĩ khi cấy là phải đo vẽ, phải tính toán làm sao để mình cải thiện được nhiều, đẹp và nó vẫn không mất đi cái tính thẩm mỹ. Cho nên là cái vùng trước của mình hói nhẵn nhụi mình sẽ phải cấy một cái lượng nang phù hợp, và cái vùng đỉnh của mình thì hiện tại nó không có bị hói lộ da đầu nhiều, mà chỉ có bị hơi thưa thôi, cho nên bác sĩ ưu tiên điều trị cái vùng đó bằng thuốc để cho mình kích lên, để cho mình giữ được cái tóc thật của mình ở những cái vùng còn nang còn tóc. Thì tức là ca của mình là điều trị ở những cái vùng có chỉ định điều trị không cấy, và mình cấy ở những cái vùng trước trán, vùng hói nhẵn nhụi không còn tóc nữa để phục hồi lại có tóc. Sau cái tóc tự thân 11 tháng rưỡi thì mình đã trải qua nhiều lần đi cắt tóc ở tiệm tóc một cách tự tin và không có bị mặc cảm hay ngại ngùng nữa. Và có rất là nhiều thợ đã không có biết là mình đã cấy tóc để có diện mạo như hiện tại. Thì khi mà nói ra, chia sẻ ra thì thợ rất là bất ngờ, và họ cũng chính là cái người cắt tóc cho nên họ biết được cái tóc của mình nó như thế nào. Thì họ chia sẻ rằng là thấy tóc cấy rất là tốt, rất là khỏe. Trong khoảng thời gian mà mình điều trị thuốc vitamin cho cái vùng đỉnh và những cái vùng tóc mà không có cấy á, thì mình có ngưng thuốc 4 đến 5 tháng, tức là mình chỉ uống thuốc sau cấy có 6 tháng thôi, và mình điều trị tức là khoảng 6 tháng mình thấy tóc kết lên rậm nhiều hơn. Nếu ai theo dõi những cái video trước đây của mình thì đều sẽ thấy được là tóc giai đoạn 6, 7, 8 tháng rất là nhiều, rất là dày. Một phần là do thuốc mà mình kích lên ở những cái nang mà nó đang còn yếu, tơ mạnh á, nó kích lên rất là nhiều. Tuy nhiên mình ngưng được 4 5 tháng, tính tới thời điểm bây giờ là 11 tháng hơn, là mình đã ngưng 4 5 tháng rồi. Và cái 4 5 tháng này sau khi mà mình ngưng á thì nó lại nhẹ về, tại vì mình không có thuốc, mình không có kích gì hết, cho nên những cái cọng tóc thật của mình nó đang tiến trình hói thì nó vẫn nhẹ về, nó vẫn tiếp diễn rụng hói, cho nên là cảm giác cái lúc mà 10 tháng 11 12 tháng tóc của mình hơi thưa hơn. Và chính vì thưa ở những cái vùng mà tóc thật của mình ấy nó vẫn tiếp diễn rụng hói á, cho nên là mình cảm thấy là mình càng ngày càng ít tóc. Tuy nhiên cái vùng tóc mà mình đã cấy á, so với lại cái vùng mà mình không cấy thì mình lại thấy là tóc cấy nó lại dày hơn, đen hơn nhiều. Cho nên là ở phía trước cái vùng mà mình đã cấy, cái nhúm mà mình đã cấy á, nó dày hơn, nó đen hơn, và mình đạt cái tỷ lệ nang sống sau cấy nó cao 95% lận, cho nên là cải thiện được rất là nhiều. Và tóc phần cấy nó rất là khỏe và không có bị phụ thuộc thuốc hay là duy trì thuốc. Mình uống thuốc là để mình điều trị những cái vùng không cấy, những cái sợi tóc mà nó đang trong tiến trình hói tiếp ở những cái vùng lân cận, cho nên là mình phải có cái phương án là ngăn chặn và duy trì tóc thật để cho nó cải thiện được nhiều hơn về cái tình trạng tóc tai bị hói, bị rụng của mình. Giai đoạn cuối tháng thứ 11 đầu tháng 12 sau khi mà cái tóc tự thân thì mình thấy giai đoạn này tóc rất là chắc khỏe và nó hoàn thiện, cho nên là mình sấy, mình gội hay là mình tác động cái gì đó bình thường vào tóc của mình nó cũng rất là tốt, rất là khỏe và không có lo là bị rụng, bị hói lại. Và giai đoạn này thì mình đi làm hay là mình đi công việc, gặp lại những cái đối tác, gặp lại những cái bạn bè hay là đồng nghiệp cũ trước đây mà họ từng biết mà mình bị hói đấy, thì họ cảm thấy rất là bất ngờ với cái diện mạo mới của mình, với những cái sợi tóc cấy của mình. Thì mình có chia sẻ hành trình cũng như là thông tin mà mình đã cấy tóc tự thân cho họ nghe thêm, để hiểu thêm, để biết thêm. Thì họ cũng chia sẻ rằng là cấy tóc rất là thành công và rất là đẹp, thay đổi diện mạo rất là ok, với cái giá cả thì cũng rất là mềm nữa. Cho nên là hiện tại đối với mình cuộc sống nó rất là hạnh phúc, vui vẻ và tự tin rất là nhiều. Và cái hành trình cấy tóc của mình cũng còn một lần nữa, cho nên cái lần 2 mà mình làm thì mình cũng sẽ update lên cho mọi người cùng xem. Và cái series lần này sẽ kết thúc tại 10 tập, và series lần 2, cái tóc lần 2 mình sẽ làm cái series mới cho các bạn cùng xem tham khảo sau 2 lần cấy của mình. Và các bạn nếu có thắc mắc gì về hành trình của mình thì có thể nhắn tin cho mình qua các trang mạng xã hội cũng như là Zalo để mình có thể cùng nhau chia sẻ.